nhạc sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đà. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Ngày khăn đông đội tóc, ngày đôi guốc mọc mới, chiếc áo dài cài nhiều hoa xinh. Mừng em nhé hạnh phúc, mừng anh nhé hạnh phúc, đám cưới mình thật đẹp như mơ. Nhạc sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Ngày khăn đông đội tóc, ngày đôi guốc mọc mới, chiếc áo dài cài nhiều hoa xinh. Nhạc sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Nói sao? Mời ông thấy vậy. Mày khỏi mời. Chị xin vô. Nói mời. Để mời ông. Dạ. Ừ, thôi vậy rồi bữa nay đó. Hai đứa không? Nè cầm đưa tay vốt, đưa tay vốt. Đúng rồi, ông ơi, giờ mấy con lên từ từ lên nha. Hai á. Trời ông muốn. Mẹ nuôi lớn rồi, phải không? Cần có vợ chồng nhau nói phải nghe nhau để lập nghiệp nhau. Chúc hai cháu hạnh phúc. Dạ. Chào thầy. Ông bà rồi á thì đến cô bác, nhưng mà cái cô bác này có khi lớn hơn con muốn, nhưng mà nhường cái này lỡ cho con muốn đi, cha với mẹ xin mẹ lại ngồi đi. Hai đứa đó, hai ly kìa, rót rượu đưa ra cho mẹ con. Hai đó có dâu rồi đó, dâu tự ở trên ở trên địa quê ở Bình Dương nữa nghe không, chứ không phải gần đây đâu nghe không. Ừ đó, uống với nó đi, hai tay luôn nghe vậy, hai tay cầm rượu khỏi uống cũng được nữa, cầm bên đây, bên đây nữa, hai tay tay cầm rượu. Ừ đó, nói đây nè. Rồi trời ơi, chị xích vô cái giày nè, xích vô giày mẹ. Quay quay qua đây, quay qua nè, cho nó chụp lên đây, cho nó chụp cái tốt mà đi trong. Này chú à, cậu có 8. Cậu đó nghe không? Này chú 5. Quay. Quay vô đi, chụp chân người mình con chú chụp chân người. Đó rồi. Mày nói chụp không chụp quyền nó. Đó quá. Chụp hình dễ vậy nó không chụp. Lùi em lùi, lùi nó rồi sát. Rồi giờ mấy con nghe. 1 2 3. Rồi ok. Uống rượu nó đi ra không uống. Đi ơi.
đưa đặng lấy tiền quá, đưa lấy tiền. Rồi hai cô giờ mấy người lên nha, cô dâu sách ngay cho em. Chị. Rồi, giờ nha, rồi. Người lên nha. 1 2 rồi. Cho lại không? Thôi cho chứ. Khỏi lại gì. Trái mẹ vậy. Quẩy uống đi, quẩy uống đi. Sao có thí gỡ cái thiệp một thiệp. Ai biết đâu miễn đưa tiền không được. Xin xin vô lại mẹ nên chụp cái nhắm mắt nè. Chứ đừng là gì vậy đó. Rồi, giờ mấy con nè, cười cho tôi coi, đừng nhắm mắt coi. Rồi, chị vòng vòng ở bên con nha. Cái này nè, 1, 2, rồi, ok. Rồi, kính mời bác tôi. Bác xui. Bác. Rồi, xin chào, cười rồi, xin chào, rồi. Hai bác giờ mấy con cười cho lên ngay, giờ đây nè, 1, 2, rồi, ok. Rồi, chán. Chán. Chán hết, chán rồi. Chán. Chán, chán. Ừ, phải. Khỏi đi. Rồi, giờ tới hả? Rồi, giờ mấy con chụp mời hình bấm điểm nha. Đây nè. 1, 2, rồi. Uống rượu, uống. Rồi, xin vô coi nha. Giờ mấy được tư lên nha. Uống cái thôi. Uống cái đi. Chúc hai đứa em trăm năm hạnh phúc. Rồi cảm ơn anh. Rồi, rồi. Đủ mấy chục năm mới uống được đó, phải chơi luôn. Uống. Đủ để phải vậy kiếm uống nào. Rồi. Lấy tiền. À, quên lấy rượu. Chưa cho lấy tiền trời, chưa uống lấy tiền. Kêu lấy rượu lấy tiền. Chúc hai em là trăm năm hạnh phúc ha. Rồi, uống đi nó. Xích rồi, xíu rồi. Rồi, thầy ơi, giờ má em thầy ơi. Nè, chú gãy ơi, chú gãy. Rồi, uống đi chưa? Dạ, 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 chế luôn. Chế gì? Dạ. Rộn tiếng cười người vui quá vui. Rượu thơm nồng nào ta uống say. Một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi suốt cuộc đời. Vẫn bên nhau như cao với trầu. Kính thưa tất cả các vị khách quý, ca dao có câu yêu nhau mấy núi cũng trèo, mấy sông cũng lội, mấy đèo cũng qua, yêu nhau chẳng ngại đường xa, đá vàng cũng biết, phong ba cũng liều. Vâng, yêu và được sống bên người mình yêu là niềm vui hạnh phúc nhất trong cuộc đời của mỗi con người. Đó là món quà quý giá nhất mà cuộc sống đã ban tặng cho chúng ta. Sau thời gian quen biết và tìm hiểu, cô dâu đã tìm được bến bờ hạnh phúc của riêng mình. Chính vì thế, hôm nay là ngày lành tháng tốt và cũng được sự đồng ý của cha mẹ hai bên nên đã lấy giây phút này đây làm kỷ niệm lớn nhất trong cuộc đời. Đó là lễ thành hôn để đôi bạn trẻ được sống hạnh phúc bên nhau. Thật đẹp như